Với phương châm đơn giản hơn, thuận tiện hơn, lấy sự hài lòng của khách hàng làm trọng tâm, Evn chính thức đưa vào hoạt động tổng đài chăm sóc khách hàng toàn quốc 1558 từ ngày 15 tháng 8 năm 2026. Trước đó, từ 15 tháng 6 năm 2026, Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các tổng công ty điện lực đã đưa vào vận hành ứng dụng Evn CSKH đối với tất cả các khách hàng dùng điện. Chỉ sau 2 tháng ra mắt, ứng dụng Evn CSKH đã cán mốc hơn 1 triệu lượt cài đặt và sử dụng. Với tổng đài 1558 của Evn, khách hàng sẽ được giải đáp mọi thắc mắc về điện, thường trực 24/7. Tổng đài 1558 của Evn chỉ cung cấp dịch vụ thoại nghe gọi, không áp dụng đối với dịch vụ tin nhắn. Khách hàng sử dụng điện vẫn có thể tiếp tục liên hệ bằng các số điện thoại chăm sóc khách hàng hiện tại của các tổng công ty điện lực song song với đầu số 1558 mới. Tổng đài 1558, dễ xài, dễ gọi.